Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 190, trong lúc Mã Nguyên cùng Thạch Hạo giao chiến ác liệt, để tiết kiệm sức lực, Thạch Hạo lại có ý định mượn sức hai con muỗi thiên thần cảnh. Cũng trong lúc đó, ở tại những nơi khác nhau, sau khi đồng bạn của Thạch Hạo biết tin anh ấy đã bị rơi xuống hồ hỗn độn thì ngay lập tức đi tới. Sau khắc ấy, bất kể là Tào Vũ Sinh hay bé thỏ, trên gương mặt tất cả mọi người đều xuất hiện một sự lo lắng, bọn họ có dự cảm không lành. Tuy nhiên, cái tên đế côn kia thì lại không biết hắn ta đang ở trong một tòa cung điện làm chuyện gì, thế nhưng ở trong đó không lâu thì hắn ta cũng rời đi. Mặc dù vậy, trong ánh mắt lại ngập tràn sự luyến tiếc. Có lẽ chuyến đi bắt Thạch Hạo lần này hắn ta đã quyết định sẽ quyết tử. Bởi vậy, vừa bước đi, sát ý trên người hắn cũng tỏa ra hơi thở khủng bố ngập tràn nơi đây. Còn Thạch Hạo cùng đám người Mã Nguyên, đúng lúc hai con muỗi cấp bậc thiên thần thành công phá được bức tường ngăn cách, bọn nó đã ngay lập tức dẫn đầu tộc đàn của mình lao về phía Mã Nguyên cùng đồng bọn, khiến ba tên kia giật mình, gương mặt cũng trở nên sợ hãi. Rất nhanh, đứng trước đám muỗi này, phù văn trên tay cũng ngay lập tức vận chuyển. Thế nhưng, đúng vào lúc bọn họ định ra thì trước mắt họ, Thạch Hạo lại đột nhiên thi triển thần thông rồi chạy mất trước khi đám muỗi lao tới. Thấy vậy, ba tên thiên thần kia cũng liền đuổi theo anh ấy. Phía sau, đám muỗi cũng lập tức quay đầu, một cuộc rượt đuổi diễn ra quyết liệt. Tất cả mọi người nhìn theo đầy sợ hãi, hai con hỗn độn trùng rời khỏi hang ổ của mình để truy sát thiên thần, việc này chắc chắn sẽ vô cùng khủng khiếp. Còn ba tên thiên thần, bọn họ đuổi theo Thạch Hạo mà sắc mặt xám xịt, bọn họ cũng không ngờ được hai con muỗi kia lại khó chơi đến thế. Chạy một hồi, bọn họ quyết định vừa chạy vừa công kích Thạch Hạo. Nhất thời, thân thể khổng lồ của cổ viên khẽ động, nó liền xuất thủ đánh về thần phù bảo vệ của Thạch Hạo. Bên cạnh, hai tên kia cũng đều xuất ra bảo thuật đồng thời công kích tới. Một lần nữa, cuộc chiến gay cấn diễn ra. Tuy nhiên, đang trong lúc giao chiến thì đột nhiên, cái tên đế côn lại từ đâu xuất hiện. Thấy vậy, Thạch Hạo thanh âm vang lên nói: "Đế côn, lão già nhà ông cũng tới à? Lần trước bị tát vào miệng vẫn còn chưa phục sao? Tiểu tử, hôm nay dù là chân tiên chuyển thế cũng không cứu được ngươi đâu." "Được, vậy thì ta tiễn các ông lên đường." Lời vừa dứt, trên tay Thạch Hạo phù văn sáng lên, lại một lần nữa bảo thuật thi triển. Sau đó, mang theo lôi điện vàng rực trong tay, Thạch Hạo cứ thế một đường đánh thẳng xuống đám người đế côn ở phía trước. Đối diện với nó, trong lúc nhất thời, mấy đại thiên thần đều di chuyển và xuất ra pháp tắc thiên thần để tiêu diệt Thạch Hạo. Cứ thế, cuộc chiến vô cùng quyết liệt giữa Thạch Hạo cùng đám người kia diễn ra vô cùng gay cấn, bảo thuật mạnh mẽ cũng được thi triển. Tuy nhiên, đứng trước sự vây công của bốn tên thiên thần đồng thời lao tới, Thạch Hạo sau một hồi giao chiến đã có chút yếu thế, trên người cũng xuất hiện vài vết thương khiến quần áo tả tơi. Mặc dù vậy, Thạch Hạo cùng đám người kia vẫn đang giao chiến vô cùng quyết liệt. Cuối cùng, cũng có tên thiên thần phải bỏ mạng dưới sự cuồng bạo của Thạch Hạo. Tuy nhiên, đám người kia vẫn tấn công anh ấy hết sức gắt gao. Bất chợt, sau một đòn mạnh mẽ tung ra, Thạch Hạo lại đột nhiên dừng lại. Trước tình thế bị vây công, Thạch Hạo quyết định bây giờ sẽ tu ra luồng tiên khí thứ ba, mượn thiên kiếp đánh xuống để chiến với đám thiên thần kia. Nghĩ là làm, Thạch Hạo liền ngưng tụ lôi điện, sau đó trời cao bất chợt biến đổi, từ bên trong đó xuất hiện những tia điện xoay qua, làm cảnh tượng kỳ dị bạo phát. Phía dưới kia, nhìn thấy bầu trời biến đổi, Thạch Hạo cũng lập tức động thân. Giờ khắc đó, anh ấy đã thi triển bảo thuật lôi đế tới cực hạn. Nhất thời, khi chiến giáp xuất hiện, lôi điện cũng liền biến đổi, một màu vàng tỏa ra khí tức khủng bố ngập tràn nơi đây. Thấy vậy, đám thiên thần kia kinh ngạc nhìn về phía Thạch Hạo, bất chợt họ thấy từ trên trời cao, bên trong đám mây từ từ xuất hiện hư ảnh, một con thao thiết khổng lồ đang từ từ xuất hiện xuyên qua lớp mây mờ. Đến đây, đám người này mới giật mình nói, đây là thiên kiếp, không phải là lôi điện bình thường, là thần phạt mà trời xanh hạ xuống. Ai cũng không nghĩ tới, trong tình huống nguy hiểm khi bị vây công, Thạch Hạo lại làm nên một chuyện mà cả tiên cổ đều sợ. Còn đối diện với Thạch Hạo, trên bầu trời kia, con thao thiết khổng lồ mang theo vô tận lôi kiếp cũng đã lội ra, nó mở miệng gầm thét về phía dưới. Thấy vậy, lấy ra hai luồng tinh khí vàng rực bao phủ lấy cơ thể, Thạch Hạo cầm trong tay kiếm thai vàng rực cũng ngay lập tức lao tới chiến với chân long. Cứ như thế, một trận ác chiến diễn ra, thân thể Thạch Hạo trong nháy mắt đã như tia chớp phóng về phía trước liên tục đánh tới. Giờ khắc đó, lôi điện trào dâng xuyên thủng cả hư không, con thao thiết kia và Thạch Hạo như phát cuồng cùng nhau quyết chiến. Thạch Hạo cũng chẳng giữ lại bất cứ thứ gì, vẻ hung mãnh còn hơn cả hung thú lan tỏa, tốc độ đạt tới mức không cách nào tưởng tượng nổi, hắn tự như là tia chớp bay múa rồi tiếp đó cầm kiếm thai trong tay, Thạch Hạo gầm lên một kiếm xuyên thẳng vào đỉnh đầu thao thiết. Và cũng đúng vào lúc này thì hắn lại trợn tròn mắt, bởi vì có một tia tiên khí mờ ảo đang từ từ ngưng tụ và gần như đang hiện ra bên ngoài cơ thể của hắn. Nhưng thiên lôi lúc này lại bất chợt bạo động, sấm sét vô tận ập xuống và nhấn chìm Thạch Hạo ở trong, khiến anh ấy cứ thế rơi vào vực sâu vô tận. Và liệu rằng Thạch Hạo có thể tu ra luồng tiên khí thứ ba hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.